Dòng sông là nguồn mạch của sự sống, khởi nguồn của thịnh vượng. Những khu đô thị xa hoa tráng lệ từng ngày vươn lên bên bờ sông của những đô thị phồn hoa bậc nhất thế giới, chính là minh chứng cho xu hướng sống của thế kỷ mới. Phong cách đô thị sinh thái sang trọng, đẳng cấp, thừa hưởng vị trí vàng ven sông. Nếu không có dòng sông, Sài Gòn sẽ không còn là Sài Gòn nữa. Chỉ cần một góc nhỏ của dòng sông Sài Gòn thân thương này cũng đủ làm dịu mát tâm hồn, xua bao nỗi muộn phiền. Từ bao đời, dòng sông Sài Gòn uốn mình khắp lòng thành phố và cũng từ đó trở thành biểu tượng thân thương mà người dân Sài Gòn nào khi đi xa cũng nhớ về. Và giờ đây, dòng sông sẽ khoác lên mình chiếc áo mới. Đô thị sinh thái ven sông, đẳng cấp xa hoa với vị trí vàng trung tâm độc nhất. Sông xanh đất vàng. Hệ thống sinh thái đa dạng. Trọng đẳng cấp bậc nhất. Cộng đồng thượng lưu. Quần thể tiện ích hoàn hảo. Kết nối tuyến metro. Khẳng định vị thế độc tôn. Vươn lên từ một di sản lịch sử của thành phố, tọa lạc tại vị trí kim cương của thành phố tương lai, lộng lẫy bên sông Sài Gòn thơ mộng, tiếp nhận luồng sinh khí mạnh mẽ từ mảnh đất vàng huyền ảo. Vinhomes Golden River, quần thể đô thị sinh thái ven sông duy nhất tại trung tâm thành phố, mang đến cuộc sống sang trọng và thượng lưu bậc nhất Việt Nam.
rộng xanh, đất vàng. Quần thể đô thị sinh thái ven sông hiện đại và sang trọng bậc nhất Việt Nam.